Nước ta có bốn mùa quanh năm, đó là xuân, hạ, thu, đông. Mỗi mùa có vẻ đẹp riêng, ai cũng thích một mùa. Tuy nhiên, vẫn có người thích tất cả bốn mùa vì họ cảm nhận được nét đẹp riêng của mỗi mùa. Mỗi mùa sẽ có những nét đẹp riêng và sự tinh tế riêng. Không chỉ người lớn mà trẻ em còn có thể cảm nhận được điều đó. Hôm nay, Thỏ Nhí sẽ gửi đến các bạn những bài thơ về mùa hè để các bạn không buồn chán khi ở nhà trong dịp hè này nhé. Bài thơ Em yêu mùa hè. Em yêu mùa hè, có hoa sim tím mọc trên đồi quê, rung rinh bướm lượn thông thả dắt trâu. Trong chiều nắng xế, em hái sim ăn, trời sao ngọt thế. Gió mát lưng đồi, ve ngân ra rã, trên cao lưng trời, diều ai vừa thả. Bài thơ Nắng mùa hè. Chuồn chuồn thấy nắng bay cao, gà con trốn nắng chạy vào bóng cây. Nắng mùa hè nóng lắm đây, đi đâu cũng phải đội ngay mũ vào. Bé Bi dại dột làm sao, phơi đầu ra nắng sốt cao đùng đùng. Bài thơ Gọi hè. Phượng khoe áo mới gọi hè, chui lên mặt đất con ve gọi mùa. Sen thơm trong ngọn sóng lùa, gọi làn gió mát thoảng bờ ao quê. Bướm vàng bay lượn trên đê, gọi em thả cánh dìu về hoàng hôn. Dòng sông gọi nắng bên cồn, con chim hót gọi nỗi buồn vu vơ.